bà không phải là fan của tôi, bà đi tôi không chỉ bà skincare nữa đâu, chậm dí với bà sau bà kể bà. Thì cho bà nào chưa biết tẩy da chết hóa học là gì, chúng ta sẽ cùng welcome back to lớp học skincare by cô giáo thầy giáo Komi. Cho bạn nào chưa biết tẩy da chết hóa học là gì. Komi guys, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của Duy. Cho bạn nào chưa biết mình thì mình tên là Vũ Duy, mình là người sáng lập một cái platform có khả năng phân tích thành phần hóa sản phẩm có tên là Komi.com. Nếu bạn nào đang tìm hiểu về thành phần có trong sản phẩm thì ghé sang website của Duy nha. Ngoài ra Duy có sáng lập cái group cộng đồng mỹ phẩm với hơn 480.000 thành viên. Thì trong lúc này Duy và team của Duy video này rất chia sẻ mỹ phẩm giúp cho bạn nào tìm kiếm cái sản phẩm mỹ phẩm của mình. Period. Ok mọi người, hôm nay Duy lại trở lại với chuyên mục như các bạn đã thấy ba cái sản phẩm nó trưng bày trước mặt các bạn đây. Đừng ngồi ăn tô cơm nữa. Sợ quá phải ban nào thôi. Tập trung vào clip này để coi tôi review cái gì nha. Đây là top 3 loại serum của Hàn Quốc, giá tầm trung, nói chung là giá nếu mà gọi là giá rẻ thì chắc là không rẻ, tại vì đối với Duy thì cái gì nó quá rẻ thì đôi lúc nó cũng tiền nào của đó mọi người. Cho nên Duy thấy những sản phẩm này là những sản phẩm skincare giá tầm trung, tức là nó có thực sự có thể hoạt động hiệu quả được trên da nhờ một số những cái đặc tính nhất định, và quan trọng đây là những sản phẩm của Hàn Quốc mà có tiếp nữa, cho nên đó là do mà tại sao tôi recommend các bà phải mua. Tôi quăng cái link ở dưới, nếu các bà nào các bà hộp một trong 3 chai serum này thì hốt liền cho tôi, còn nếu hộp hết 3 chai là cái clip này là sinh ra là số phận là ăn bài với bà rồi. Thì 3 cái chai serum mà Duy đang để đây cho mọi người là cái serum của nhà Amplan. Quan trọng hơn những cái sản phẩm này thì đều có cái số lần thực nghiệm rất là nhiều, có thể nói là đến 1.700 lần. Còn với cái nỗ lực phát triển của cái brand này lên hết 3.500 sản phẩm thì đây là con số quá khủng khiếp, cho nên là tôi lập tức tôi để ý bé này liền. Nổi bật nhất trong những cái sản phẩm serum của họ thì Duy sẽ đề cập đến 3 loại, là một loại là peptide, một loại là VC vitamin C á, và một loại cuối cùng là dạng Building, tức là một cái dạng tẩy da chết hóa học. Trên tay của Duy là Amplan Peptide Shoes Ampoule 2X. Thì cái lý do mà nó để 2X này là nó muốn nói là cái hàm lượng peptide của nó là gấp 20 lần so với những cái the old version. Nói về peptide, Duy có một cái kinh nghiệm khi các bạn lựa peptide nó sẽ như thế này nè. Các bạn đừng có nghĩ cái mỹ phẩm nào khi nó ghi peptide là nó cũng có peptide má. Tất cả chỉ là một cách gọi là PR marketing over thôi. Thật ra các bạn nên phân loại một số loại peptide. Ngày xưa cách đây khoảng 10-15 năm á, thì người ta thường nói tới 4 cái nhóm peptide chính, nhưng mà hiện tại vào cái nghiên cứu Duy đọc vào khoảng năm 2017 thì hiện tại là có 5 cái nhóm peptide chính. Thì cái 5 nhóm peptide đó Duy sẽ để cái table cái bảng ở đây ví dụ cho mọi người để hiển thị mọi người hiểu ha. Thì cái nhóm peptide của con bé này nè thì nó chứa chủ yếu là cái nhóm matrixin peptide. Nói chung là những cái nhóm peptide này nó hơi khó để có thể Duy đọc giống mọi người sẽ giống như là bảng củ chương á, cho nên là nếu Duy show cho mọi người cái bảng thành phần đây thì Duy sẽ nói cho mọi người những cái tên chính sau đây. Thì đầu tiên là peptide, tripeptide, thì đây là một dạng tên hay gặp là những dạng đồng peptide á. Thì cái loại này nó sẽ giúp chữa lành và phục hồi da, đặc biệt là Duy thường dùng cái loại này cho những cái vùng mà Duy bấm lỗ tai và Duy sợ nó không lành là Duy hay bôi. Đây là tiếp cá nhân của Duy nha. Tiếp theo là acetyl tetrapeptide, thì cái này là nó giúp tăng cường cái hệ miễn dịch và khả năng tái tạo lại cái màng da của mình, giúp cái skin barrier của mình nó khỏe hơn. Tiếp theo là trifluorocetin tripeptide, thì cái bạn này có chức năng chính là chủ yếu là cải thiện về khả năng chảy xệ da, nói chung là lift da của mình kéo lên nó kiểu. Và cuối cùng là cái em Bamithon tripeptide 5, thì cái em này làm cho Duy nhớ tới nhà đồ Ordinary dữ lắm luôn á, tại vì cái dạng peptide này thì thường là nó sẽ đem lại cái khả năng cũng là chống lão hóa và tăng sinh sản xuất collagen trên da, nhưng mà cái loại này cũng là cái loại phổ biến nhất. Thì nếu các bạn để kỹ trong sản phẩm này, các bạn thấy nó có mấy cái sợi này không? Thì brand nói là các bạn có thể nhìn được cái sợi collagen này luôn, nhưng mà cái này là một cái điểm mà Duy rất luôn đặt nghi vấn á, là cái sợi này thật sự nó có thấm vào da được hay không, hay là nó chỉ khi mà massage lên da là nó chỉ tan, nó kiểu nó tan như thế này nè mấy bà. Nó tan ra giống như là nó vỡ, nó ào ạt ra, nó tôi không biết diễn tả sao để mà hiểu nữa, nhưng mà thoa lên tay nó sẽ như thế này. Và tương tự Duy sẽ show cho mọi người coi một cái clip mà Duy apply này trên mặt, thì Duy thấy là trên mặt Duy á, cái kết cấu này thấm rất là nhanh và nó để là một cái màng ẩm giống kiểu dầu dưỡng, nhưng mà đây là dạng serum nền nước. Nói chung với con bé này khi mà apply và để trên da Duy một thời gian thì Duy thấy là cái da Duy nó có hơi cái độ click nhẹ lên, và đặc biệt là buổi sáng Duy thức dậy á, là cảm giác da Duy nó rất là căng. Cái bạn này không có cồn, không có hương liệu, cũng không có màu nhân tạo luôn, cho nên hầu như là da mụn hay da nhạy cảm đều có thể sử dụng để phục hồi. Đặc biệt là sau khi các bạn đi nặng mụn, đi lấy mụn, đi lễ mụn hoặc bị kích ứng mỹ phẩm thì cái bé serum này làm cái bé rất ok. Còn đối với những bạn nào thuộc tiếp da khô thì bởi vì như Duy nói ở kết cấu này là dạng serum gel, thấm rất là nhanh, cho nên Duy cảm giác là da khô thì cái này có vẻ là nó hơi ít nha nhãn hàng. Nếu thật sự là da khô thì Duy nghĩ là mọi người phải kết hợp thêm kem dưỡng của brand này, hoặc là bôi hình chồng 2 lớp, mà bôi 2 lớp thì nó hơi tốn tiền, cho nên ok, nếu với da khô thì Duy nghĩ là mọi người nên bôi dày một xíu, nhiều xíu, hoặc là bôi thêm kem dưỡng.
Sản phẩm này thì độ pH của nó tương đương với da luôn, cho nên là hầu hết những làn da bị cần phục hồi hay là bị tổn thương gì đó thì Duy hay dùng lên khá là lành tính. Nói chung là Duy rất là yên tâm khi mà dám recommend nó trên kênh social của Duy cho các bạn xem. Tóm lại là trong 3 cái em hồi nãy Duy đề cập ở đầu clip thì cái em này là cái em Duy ưng ý nhất về cái nư của Duy, tại vì Duy nói rồi, Duy rất là thiện cảm với những brand mà họ phát triển peptide. Tiếp theo trên tay của Duy là em Ampoule Amblend VC Short Ampoule. Thì dạo gần đây nếu các bạn chịu để ý, chịu coi TikTok của tôi và thật sự là một người theo dõi có tâm và follow và chịu coi nội dung về vitamin C mà tôi hay đăng trên TikTok của tôi, thì mấy bạn sẽ không có ngu ngơ mà ngồi hỏi là trời vitamin C dùng thế hệ gì. Cái đó là một cái bà không phải là fan của tôi, bà đi tôi không chỉ mà skin nữa đâu, chậm dí với bà sao mà kệ bà. Thì bắt lại với cái chuyện là vitamin C thì Duy thấy là vitamin C trước giờ Duy luôn đề cập mọi người một cái thế hệ mà gần đây được rất nhiều những dãy hàng dược mỹ phẩm hay là mỹ phẩm họ đề cao, đó chính là tetrahycine ascorbate. Thì đây là một loại vitamin C tan trong giò với độ pH là thường là 4,5 hoặc là 5,5. Nói chung là vitamin C này nó rất đặc biệt khi nó có thể tăng sinh sản xuất collagen gấp 4 lần so với dạng LA là cái dạng tiêu chuẩn của vitamin C. Mà quan trọng là nó không có gây ngứa, không có gây kích ứng, tức là tại vì cái loại vitamin C hệ LA thì nó có độ pH thấp á, mà da các bạn thì độ pH 5,5. Khi các bạn dùng những loại serum mà có độ pH thấp thì thường nó dễ châm chích, dễ gây ngứa, trong khi cái thế hệ này thì nó đều đạt được cái hiệu quả đó, thậm chí nó còn thâm nhập trên da, tức là nó thấm trên da của mình nhanh gấp 3 lần so với dạng LA nữa, mà giá nó cũng không, giá không nghĩ hơn, thì cái này là tùy loại, nhưng mà kiểu quan trọng là nó không có kích ứng trên da, cho nên cái em MC này là một cái ít trong những em trên thị trường một giá tầm trung mà Duy recommend cho mọi người. Thì nhãn hàng họ có claim là họ đã tinh thể hóa cái dạng kết cấu này để giúp cho vitamin C này nó được bền hơn trong kết cấu, tức là nó không bị ngã màu á. Thì cái điều này theo cái gọi là Call Me You Approve á, thì tôi approve cho điều này nha, tại vì sau một thời gian tôi sử dụng thì tôi thấy là nó cũng không có bị ngã màu cho lắm. Kết cấu em này dùng trên da thì tôi thấy nó hơi weird, nó hơi lạ, tại vì đây là lần đầu tiên mà Duy dùng một cái MC mà cái kết cấu của nó Duy cảm giác nó giống như là, và nó hay ăn chay thì sẽ biết có cái gọi là củ hủ dừa. Củ hủ dừa, không biết các bạn biết loại củ hủ dừa không? Củ hủ dừa nó xay nhuyễn rồi nó pha với gel thì nó sẽ ra cái kết cấu giống như thế này. Cái này là cái liên tưởng của tôi thôi nha, chứ không phải cái này không phải là củ hủ dừa nha. Một điểm ấn tượng nữa cho bản thành phần này, ngoại trừ vitamin C nãy Duy mới đề cập, thì Duy thấy nó có niacinamide giúp kiềm dầu và arbutin giúp làm sáng, làm trắng da. Ngoài ra ở của bản thành phần thì Duy thấy là có glycolic acid và lactic acid là những cái loại AHA giúp tẩy da chết hóa học trên da. Tuy nhiên mấy bé này nồng độ của nó Duy nghĩ là khá là thấp, tại vì nằm ở cuối mà, và thường nồng độ thấp thì những loại này lại không có hoạt động quá hiệu quả trên da, ít nhất là cũng phải 1, 2, 3, 5% gì đó, cho nên chủ yếu Duy thấy nó hoạt động chính là nhờ vitamin C, niacinamide và arbutin. Và đặc biệt là trong em này thì nó có một cái chiết xuất lên men từ trái cây, một công nghệ khá là độc quyền với nhiều nghiên cứu về khả năng chống lão hóa nữa. Chính từ những điểm cộng này mà Duy thấy em này là một em thế hệ tetrahycine ascorbate đáng cạnh tranh nhất thị trường. Kiểu bà cũng hơn là bà hơn người ta, là bà rẻ hơn rất nhiều những cái loại cao cấp 5-6 triệu hay là 3-4 triệu á, cho nên là bà còn có bước bà chen chân vô để bà phù hợp cho những người mà skin style người ta dùng được vitamin C này, cho nên là bà phải cảm ơn tôi đi. Đặc biệt khi em này Duy dùng vào buổi sáng thì cái lớp kem chống nắng của Duy á, Duy không có cảm giác nó bị xỉn màu hay bị ngã màu, rất thích. Đã cái nư. Em này được một cái là một sản phẩm ampoule không có cồn, cho nên dùng trên da thì tôi có một cái thiện cảm rất là dữ dội, tại vì tôi rất thích sản phẩm mà nó alcohol free cho những ngày mà da tôi nó hơi nhạy cảm chút. Và đặc biệt hồi nãy như Duy mô tả em này khi mà Duy thoa trên da thì Duy cảm giác nó có một cái gọi là cái gì ta, có một cái nền hơi gel đặc hơn so với cái em peptide lúc nãy. Điểm cộng em này thì có khá là nhiều về giá, về mọi thứ, nhưng mà điểm trừ thì tất nhiên cũng có. Nó có một tí fragrance ở của bên thành phần, cho nên một số những làn da thì các bạn hãy cân nhắc trước khi sử dụng. Và cuối cùng là một cái em có màu xanh min rất là dễ thương, là em Ampoule Peeling Short Ampoule. Thì tôi nhìn cái này tôi làm tôi nhớ tới nước ép ổi nè, nước ép táo xanh luôn nè, nhưng đây không phải là nước ép, đây là một dạng tẩy da chết hóa học. Thì cho bà nào chưa biết tẩy da chết hóa học là gì, chúng ta sẽ cùng welcome back to lớp học skincare by cô giáo thầy giáo Call Me You. Cho bà nào chưa biết tẩy da chết hóa học là những cái sản phẩm nó chứa những cái thế hệ hydroxy acid giúp tẩy da chết trên da, mà nó không có như những cái dạng kỳ hạt của mình kỳ ra những cái red này, nó rất là ô nhiễm và kém thân thiện với môi trường. Thì những cái loại này khi mà hoạt động trên da thì nó sẽ giúp ngăn ngừa mụn, kiểm soát dầu nhờn khá là hiệu quả. Đặc biệt là riêng với những cái em serum, ampoule hay là lotion, toner, kem dưỡng gì đó mà nó có axit thì thoa trên da lúc nào nó cũng sẽ có cảm giác rất là mịn, giống như là kiểu mấy bạn mới lột cái gì trên mặt mấy bà, nhưng mà thật sự là chẳng lột gì cả. Tất cả những cái sợi bã nhờn hay vi khuẩn nó chuyển thành thể nước hay nó thành cái gì đó, mình wash sợp, mình lau chùi bằng sữa rửa mặt là biến mất tiêu luôn, da đẹp 10 rất để mình liền. Sản phẩm này thì nó có chứa 3 loại axit giúp tẩy chết hóa học là glycolic acid, salicylic acid và gluconatone là BPHA. Tuy nhiên thì theo cái thứ tự bã thành phần này thì Duy không có biết
detail là bao nhiêu phần trăm của từng cái nồng độ axit này, nhưng mà trên cảm giác da Duy dùng thì Duy thấy là không có rát ngứa, cho nên là Duy nghĩ nó chỉ phù hợp cho beginner thôi. Tại vì với những loại mà nồng độ axit cao thì dùng trên da sẽ có cảm giác châm chích feel rất là rõ. Những cái thành phần thảo dược trong này thì nó cũng được lên men một cách tự nhiên, như là cam thảo, cúc la mã, rau má, và những em này thì đều được cấp bằng sáng chế về cái khả năng là nó exfoliate nhẹ đi cái lớp sừng bề mặt của mình, nó kiểu bụi bẩn vi khuẩn á, mà nó không có gây kích ứng, nó hạn chế gây kích ứng nhất có thể. Cũng như là trong bảng thành phần của nó cũng có glycerin hay vitamin B5 giúp làm dịu da nếu mà trong trường hợp là mình dùng những loại hyaluronic acid mình sợ bị kích ứng á. Tuy nhiên thì cũng phải đề cập tới những điểm mà trên quan điểm cá nhân Duy thì Duy nghĩ một số làn da phải cân nhắc. Thứ nhất là trong sản phẩm này nó có cồn. Các bạn biết là đặc trưng những cái sản phẩm axit mà nó có cồn nó sẽ giúp tăng tính thấm và tăng cái khả năng hiệu quả của những cái loại hyaluronic acid như Duy vừa đề cập lúc nãy, AHA, BHA với BPHA. Tuy nhiên á, alcohol lúc nào nó cũng là con dao hai lưỡi trong mỹ phẩm cả. Con dao lợi thế nhất của nó đó chính là nó tăng cường cái khả năng hoạt động của cái sản phẩm trên da, tức là hầu như các bạn sử dụng những sản phẩm mà nó có cồn á, các bạn thấy là da các bạn nó được điều trị một cách rất là hiệu quả. Tuy nhiên thì nó cũng có một cái con da mà hồi nãy như nói là da khuyết điểm của nó. Một số những làn da thì họ lại rất là dễ bị dị ứng với sản phẩm có cồn. Thì back lại riêng với sản phẩm này thì thứ nhất đầu tiên là cái kết cấu của nó rất là mỏng nhẹ, Duy dùng trên da thì những chỗ nào có mụn thì Duy sẽ cảm giác hơi châm chích nhẹ. Đó là đặc trưng của những sản phẩm axit khi hoạt động trên da. Còn những chỗ dùng da bình thường khi Duy dùng lên thì Duy cũng không thấy là da Duy nó bị đỏ. Cho nên cái này một số bạn có thể cân nhắc khi mọi người thuộc cái tiếp skin type giống như Duy, là cái tiếp mà sợ những sản phẩm mà có cồn ở nồng độ cao, thì sản phẩm này là một sản phẩm có thể cân nhắc apply với một tần suất vừa phải, kiểu 2-3 lần một tuần để tẩy da chết thôi, chứ không phải là ngày nào cũng apply. Riêng với hai con bé peptide với vitamin C nãy thì lúc nào cũng được ha, sáng tối trưa chiều thì rảnh là bôi, sơ hở là bôi liền, ok. Nói chung hai các bạn này là hai các bạn thật sự là không kén da mụn da nhạy cảm gì đều có thể cân nhắc sử dụng. Riêng cái em peeling shoot này thì một số làn da nhạy cảm với sản phẩm axit nền cồn thì cần cân nhắc, còn lại hầu hết mọi người đều có thể sử dụng em này tại giá của nó cũng tương đối là chốt đơn được đó. Chút đơn đi múc đi. Và sau đây là một số những cái routine Duy có thể gợi ý cho mọi người trong quá trình mà mình dưỡng da. Đầu tiên khi các bạn cần phục hồi và chống lão hóa thì các bạn hãy làm sạch, chọn một toner có axit, chọn cho Duy cái Ambu Peptide và chọn một cái kem dưỡng bất kỳ theo routine của mọi người. Khi da mọi người cần điều trị những vấn đề về sáng da hoặc là chống lão hóa thì mọi người có thể làm sạch, chọn một cái toner có axit, chọn cho Duy cái loại Ampu vitamin C và cuối cùng là khóa vòng lớp kem dưỡng nếu da các bạn thiên khô nha. Và cuối cùng là đối với những vấn đề về mụn thì các bạn có thể làm sạch, sau đó chọn cái em Ampu Peel và cuối cùng là chọn thêm một cái sản phẩm điều trị chấm mụn hoặc là một cái kem dưỡng nào đó bất kỳ tùy theo cái da dầu hoặc là da khô. Và để tăng cường cái khả năng chống oxy hóa thì các bạn có thể thoa cặp những em sản phẩm này với nhau. Vậy nè, nói chung là cho mấy bả threesome 3 em làm gì đó nhau cũng được, nhưng mà đừng tuyệt đối là không lớp 3 em thì nó hơi quá, khúc đó thì sẽ hơi bị đánh giá, cái đó là hơi ra dẻ rồi đó, chứ còn lại thì 2 trong 3 là Duy nghĩ là ok nhất. Ok, hết rồi. Ok, vậy là video của Duy đến đây hết rồi. Nếu các bạn thấy hay đừng quên cho Duy một like và một subscribe trên kênh YouTube của Duy, và đừng quên theo dõi Duy thông qua social media Facebook, Instagram, TikTok, Instagram, Twitter. Còn tại Comedy, see you guys for next video. Bye guys.